Thì về đầu tư bất động sản tại Hoa Kỳ thì sẽ có hai hình thức đầu tư chính. Thứ nhất đó là chúng ta sẽ mua nhà hoặc những bất động sản thương mại trực tiếp và mình sẽ sở hữu 100%. Thì đây là một cái kênh bình thường mà ở Việt Nam thì các anh chị thường hay đầu tư rồi, đó là chúng ta mua nhà, mua căn hộ, mua những cái nhà xưởng gì đó để mà mình sở hữu, mình cho thuê và đợi bất động sản tăng giá nữa thì mình sẽ có những cái lợi nhuận từ việc cho thuê và việc tăng giá. Thì đây là một kênh bình thường ở Mỹ. US Home đang hỗ trợ các anh chị với cái mức đầu tư từ 200.000 cho đến vài triệu đô, và với kênh đầu tư này thì chúng ta sẽ sở hữu 100%. Lợi nhuận đạt được của kênh đầu tư này sẽ từ 8 đến 12% một năm, và quyền kiểm soát thì là bất động sản của mình có quyền kiểm soát 100%. Mình muốn bán lúc nào thì mình bán, mình muốn là cho thuê hoặc không cho thuê, hoặc muốn làm gì với nó, đây là toàn quyền quyết định của mình. Và một kênh đầu tư thứ hai đó là chúng ta đầu tư gốc cùng với chủ dự án, và với kênh đầu tư này thì mức đầu tư hiện nay sẽ từ 100.000 cho đến vài trăm triệu đô. Chúng ta sẽ sở hữu phần trăm trong cái bất động sản này tương ứng với số tiền đầu tư của mình, và lợi nhuận đạt được hiện nay đang ở mức từ 15 đến 25% một năm. Và đây là cách đầu tư với một mô hình đầu tư thụ động. Thì chủ dự án họ sẽ là người quản lý và phát triển dự án để mà đạt được những cái kết quả tốt nhất. Về việc mua nhà và bất động sản thương mại ở tại Mỹ đó, thì hiện nay US Home đang hỗ trợ cho khách hàng mua nhà ở ngay từ Việt Nam và những bất động sản thương mại này ngay từ Việt Nam, y chang như là mình đang ở Mỹ vậy. Thì hiện nay việc những cái bất động sản ở Mỹ, tất cả những cái bất động sản nào đang được rao bán thì sẽ đều được nằm trên một hệ thống công cộng mà tất cả mọi người đều có thể vào xem, và mình xem những cái giá cả thì chúng ta sẽ mua cùng một giá với người bản xứ hiện nay đang rao bán trên thị trường, hoàn toàn không có sự khác biệt gì cả. Và với những cái hệ thống mở như vậy thì rất là dễ dàng để mà chúng ta nghiên cứu cái thông tin. Ví dụ như chúng ta muốn mua một căn nhà, mình không biết giá cả mắc rẻ như thế nào, mình có thể vào những cái hệ thống website Zillow, Realtor và mình xem được là cái căn nhà này hiện nay giá trị thị trường là khoảng bao nhiêu, chủ nhà mua cách đây bao lâu, được bao nhiêu tiền, và những cái căn tương tự như vậy xung quanh đây bán vừa rồi bán giá bao nhiêu. Thì đây là những thông tin hoàn toàn công cộng ở trên public để cho chúng ta đều có thể vào tham khảo. Thì chúng ta hiện nay có thể mua nhà của Lena, là công ty xây dựng hàng đầu ở tại Mỹ, hoặc chúng ta sẽ được các realtor ở trên toàn nước Mỹ. Nếu mà chúng ta muốn mua nhà không phải nhà mới xây mà nhà cũ rồi đó, thì các realtor cũng có thể hỗ trợ chúng ta bất cứ căn nào ở tại Mỹ, bất cứ những cái bất động sản thương mại hoặc là những cái nhà ở nào ở tại đâu. Thì trong thời gian qua, US Home đã hỗ trợ khách hàng mua hàng trăm căn nhà cũng như bất động sản thương mại ngay từ Việt Nam. Amy sẽ đi sâu một chút xíu để giải thích về cái thuật ngữ là Amy nói về đầu tư gốc, sở hữu cổ phần nè. Thì đây là một cách đầu tư mà chúng ta sẽ tham gia ngay từ ban đầu với các chủ dự án. Nếu như mà để mình dễ hình dung á, thì Amy có thể ví dụ như vậy. Chúng ta có bạn bè đi, có thể ở tại Việt Nam đôi khi các anh chị cũng tham gia như vậy. Có một người bạn, người ta nói với mình là tôi có một cái lô đất rất là hay nè, tôi đang dự tính xây dựng nhà lên để mà bán, hoặc là xây khách sạn lên, anh có tham gia với tôi hay không? Thì tham gia mình bỏ chung vốn vào với nhau, ai cái vốn bao nhiêu thì sở hữu phần trăm bấy nhiêu, và tôi sẽ có một cái phí là gọi là cái phí quản lý ở trên cái kênh đầu tư này. Tuy nhiên khi mà lợi nhuận đạt bao nhiêu thì chúng ta sẽ chia với nhau hết theo cái số tiền đầu tư của mình. Thì đó là nôm na nó sẽ là như vậy ha. Và dĩ nhiên khi mà chúng ta đầu tư gốc như vậy đó, đầu tư ngay từ đầu như vậy, thì dĩ nhiên cái lợi nhuận mà mình đạt được thì nó sẽ cao. Bên ngoài việc bất động sản tăng giá theo thị trường
thì chúng ta sẽ đạt được những cái lợi nhuận do cái công sức của mình bỏ ra ngay từ ban đầu. Ví dụ như việc mà xây một cái khách sạn chẳng hạn, em ví dụ ha, là ví dụ như xây một khách sạn, giá trị một cái miếng đất này mình mua 1 triệu, chi phí xây 1 triệu nữa là tổng cộng là 2 triệu. Nhưng mà khi mình xây xong rồi thì cái giá trị nó sẽ là 3 triệu hoặc là bao nhiêu đó, chứ nó không còn là 2 triệu nữa, đúng không? Vì mình đã có cái gọi là cái công sức mình bỏ vào trong đó. Thì như vậy đối với các kênh đầu tư này, chúng ta sẽ không chỉ đợi thị trường tăng giá mà mình có cái công sức bỏ vào để chúng ta có thể đạt được những cái lợi nhuận tốt. Hoặc là ví dụ như kênh đầu tư khu căn hộ cho thuê, một chút xíu nữa chúng ta sẽ được một đối tác của công ty Western Well Capital giới thiệu kỹ về kênh này. Thì đây là một kênh mà chúng ta sẽ mua lại những cái khu căn hộ khoảng 200-300, những cái 200-300 căn hộ nó nằm trong một cái building. Mình sẽ mua những cái building như vậy, thường là những building có sẵn, hơi cũ một chút, mình mua về sửa chữa, nâng cấp, và những cái bất động sản này thì khi mình mua vẫn đang có người thuê, và mình sửa chữa nâng cấp lên, mình tăng tiền thuê cũng như tăng cái giá trị bất động sản lên, và qua cái công sức những cái việc đó mình làm thì mình sẽ đạt được những cái lợi nhuận. Thì đó là những cái giải thích về cái đầu tư gốc. Thì như vậy cái việc đầu tư gốc nó khác biệt với đầu tư ngọn như thế nào? Đầu tư ngọn tức là chúng ta sẽ mua những bất động sản mà đã được xây dựng và phát triển bởi chủ dự án. Ví dụ như hiện nay chúng ta có thể mua một căn hộ ở tại Nha Trang, Phú Quốc, thì những cái giá của những cái bất động sản này khi mà chủ dự án họ phát triển lên thì dĩ nhiên là họ đã có lời ở trong đó rồi. Họ có thể lời bao nhiêu mình không biết, 10, 20, 30% gì đó. Thì khi chúng ta mua, chủ dự án họ đã có lời, và việc chúng ta có lời tiếp hay không nó sẽ tùy vào thị trường, tùy theo cái số tiền mình cho thuê ra được và thị trường tăng giá như thế nào. Thì đó là cái cách đầu tư bình thường. Và đầu tư gốc thì như vậy chúng ta sẽ có lời cùng lúc với chủ dự án, và chủ dự án họ sẽ không có lời trước mình. Thì đó có nghĩa là cái kênh đầu tư gốc ha. Nếu như các anh chị nào có những cái câu hỏi thêm về cái phần này thì có thể type in, Amy sẽ giải thích thêm sau. Thì với những kênh đầu tư này hiện nay chúng ta đang đạt được lợi nhuận là từ 15 đến 25% một năm. Và các chủ dự án thì chúng ta sẽ luôn luôn làm việc với các chủ dự án thương hiệu hàng đầu như là các khách sạn Hyatt, Marriott, Hilton, cùng các tập đoàn Relevant, Colony Capital, Western Well. Sau đây là ví dụ của một vài kênh đầu tư mà US Home đã giới thiệu đến các nhà đầu tư ở tại Việt Nam. Đó là khách sạn Home to Suite, là một thương hiệu của Hilton, phát triển bởi chủ dự án K ở tại Bayside, Dallas, Texas. Khách sạn Holiday Inn là một thương hiệu của HG. Ở Việt Nam thì chúng ta cũng vừa mới có một khách sạn Holiday Inn ở tại hình như gần sân bay thì phải. Thì đây là một khách sạn được xây ở gần sân bay, cũng ở gần sân bay của Grapevine, Dallas. Hoặc là dự án về phân lô đất nền ở tại Salt Lake, Dallas. Thì đây là một kênh mà cũng hiện nay các nhà đầu tư đã nhận về được vốn đầu tư của mình rồi. Thì còn đang 2 lô đất để bán và các anh chị sẽ tiếp tục nhận được lợi nhuận. Và phần một kênh đầu tư mà rất là hiện nay cũng khá là thân thuộc với các nhà đầu tư ở Việt Nam, vì rằng các anh chị đã tham gia được 22 cái khu căn hộ, là 22 dự án cùng một mô hình đầu tư khu căn hộ cho thuê của công ty Western Well Capital. Và với kênh này thì chúng ta hiện nay các nhà đầu tư đã nhận được những cái hoàn vốn và lợi nhuận, đạt được lợi nhuận trung bình là 20% một năm. Đây là 3 dự án mà các anh chị đã tham gia được trên 2 năm. Thì có dự án Sun Good là đã bán xong, hoàn vốn và đạt được tổng lợi nhuận là sau khi hoàn vốn thì đạt được lợi nhuận là 30% sau 18 tháng. Các anh chị đã nhận được xong hết rồi ha. Dự án kênh Sierra Pine thì nhận được hoàn vốn là 58% sau 23 tháng. Country Gable nhận được hoàn vốn là 37% sau 21 tháng. Và một điều đặc biệt là với kênh đầu tư này đó, các nhà đầu tư sau khi nhận hoàn vốn rồi mà nếu dự án mình chưa có bán thì chúng ta phải đang tiếp tục sở hữu cái cổ phần của mình.
và nhận được cái lợi nhuận tiền cho thuê hàng năm theo đúng cái tỷ lệ cổ phần của mình. Đây là một kênh đầu tư mà cực kỳ hấp dẫn. Chúng ta sẽ nghe thêm chi tiết sau. Hiện nay thì với mô hình đầu tư khu căn hộ đó thì hiện nay chúng ta đang hơi bị thiếu hàng một chút xíu. Hiện nay thì về các sản phẩm mà hiện đang có nè, thì thứ nhất là việc mua nhà. Chúng ta có thể mua nhà mới xây sẵn và được bảo hành thông qua công ty Lena, công ty xây dựng Lena. Mà hiện nay chúng ta một thị trường đang được đánh giá là cực kỳ tốt cho việc cho thuê, đó là thị trường Tampa. Thị trường Tampa này thì hiện nay là việc lợi nhuận ròng sau khi mình trừ tất cả các chi phí rồi thì sẽ đạt được khoảng 5.5%. Giá nhà rất là tốt, là giá từ khoảng 200 cho đến 300 ngàn, tức là từ 5,5 tỷ cho tới 7 tỷ, và cái tiền cho thuê thì cũng cực kỳ cao. Đó là những cái bất động sản đang có sẵn về mua nhà ha. Về việc đầu tư gốc thì đang có một kênh cực kỳ hấp dẫn, đó là căn hộ cao cấp của Relevant ở tại Los Angeles. Và hiện nay thì chúng ta sẽ đang mua được cái giá gốc thấp hơn thị trường là 33%, và còn được cam đoan lợi nhuận là 5% một năm nữa. Thì chủ nhật này US Home sẽ có một buổi giới thiệu chi tiết về kênh đầu tư khu căn hộ cao cấp Relevant này. Cho nên là các anh chị GAA có những khách hàng nào mà đang quan tâm việc mua bất động sản giá tốt ở tại Mỹ với cái giá thấp hơn thị trường là 33%, thì chúng ta có thể mời để khách hàng tham gia. Mình có thể vào cùng ngay cái Zoom của mình này vào sáng chủ nhật các bạn ha. Rồi, đó là những thông tin mà Amy chia sẻ với mọi người. Rất là cảm ơn sự chú ý của tất cả các bạn. Và Amy sẽ có thể trả lời một số các câu hỏi nào nếu có ha. Yes, chị Amy.